nhỏ trong liệt gì cứ tin nên cha sợ đờ dòng xe mà nó chỉnh tàu đó là chuyên này đó họ bé mong sao tông cho nó thế vấn đề nó để có chơi sang câu muốn để tôi để chơi tua nên hay tiền nên có thằng mới sang câu nó cho phí một trong là tôi cố rồi trong nhóm rất tế nó nè ê cho nên số tồn trong luôn I used to pull the graveyard shift at this lab. By the time I roll in, all the office workers would be gone already, leaving just a few of us folks scattered throughout the building. Since I basically work alone, I get to listen to my phone while working. My mom introduced me to the world of Hmong earlier that year. Back in the day, Hmong radio stations or Sotongkyo were crazy popular. In the late 2000s, a bunch of Hmong folks got creative. They'd host these Sotongkyo sessions by setting up conference calls. Anyone could listen by just calling the conference number with their phones. This was a step up from your regular radio because you could actually dial in and talk on there. This was basically social media for Hmong OGs at the time. They would jump on there and argue, give advice, or even reconnect with old flames. But the real kicker? The ghost stories. The ghost stories on Hmong Sotongkyo were some of the creepiest I've heard. I usually clock in when the host starts letting folks spill their paranormal and ghost stories, so that's how I kick off my shift every night. One night, as I tuned in, this lady was on, sharing that her mother-in-law had passed away not too long ago, and now she's making ghostly visits to the family. Bên nhà bò mà lò lóng tà dò. Bé bự bự mà tòn dò lúc cố tại điện đón khá nia bé thiết chừng tua. Cô tụ thấu ư là một giờ, đố lưu viên chỉ mò lá chỉ lệ thịa. ô lì có máy chụp thiết cứ theo yo Bé vô lì nó nôn tàu dò lợ, bé chỉ tàu lùa lì. Mấy mò thì nửa lọ tổ kiến đỡ bé lúc họ trông hù kia của thùng xài lũng bé. Mòn đỡ bé nhỏ họ không nhỏ thì我家老虎kia被路和中多的 Mary 对我一度熬天了哟，这多熬的嘛，到很去很迷茫的啦。这被地里多给 TV 收到节目不会咋收，小收。người đi có tàu mới mê yo The host thought that it was coming from one of the listeners that were not muted. nè cho sai cha muốn chuyện cho thế chế của mua cho tuần chờ tuần nè thôi tư tuần là đi nào bia tá thì mà cho bố nè là cho lù trong nó nè không có tưa cho bé cũng nung mù nè nè đi có cho bia mù tàu chỉ muốn lên tư lợi 我立马。这梦到你老虎虎古顿菜拢被打的，被收到这里只到落里的，被还的小月模糊能多了小，有我的家里。tớ chỉ cho lên tư cha tụ hai lũ nó bây giờ lên tư nè chưa đá hò thọ hai chỗ này trong gì giờ lên tư khu tua cả tàu họ nói phía hai lũ chỗ chùa là chứ thọ này chỉ cho đại học ít là này nhiều môi trường lần cho bé hai lũ họ nói giờ tôi nói tin nó bé có ta cho bé cho bé mà đi là shit cho luôn nào ok
Thì có dùng từ mà. The host shut down the Southern Gyo right away and we were all booted out. I initially dialed back, thinking that my phone lost signal, but when I called back, it was just pure silence, as if nobody was in the call anymore. Just as I was about to hang up, I quickly ended the call. Unfortunately, or maybe I should say fortunately, that wasn't the only time I heard something creepy like that on the Sotongkyo. On a different night at work, I tuned in to more ghost stories on the same Sotongkyo. This time, an older guy came on to share his hunting story. I remember vividly. He kicked it off with an interesting statement. Họ tính mình nó mà thế tia yo của kia để của phim chỉ chuột tao rung nói yo. Ta chỉ của là lo小花手丢nó là kia内sư nhà chỉ vật cha. Bữa trái u để của tụ đã lông trâu của tụ tô bé bé lên nó bé mù bự bé hai rung tua mà lưu kề. Nông đỡ mù cho để bé giờ thải tia trong tu để bé cho lò bự khó nó để ta nhẹ mù nhẹ của đã luôn là giờ mù lưỡi khó mù cho mà lưỡi là họ của tụ ở giờ mù lưỡi khó của tụ ở giờ ở trong tu để của giờ hay có ở cho lò bé theo bự là tính thanh tỏ đã lâu của tụ nhẹ nhẹ cho mà lưỡi để nơi cho chỉ tao cả lò你爹搞关的了，你都bỏ khó chơi bé yo bự rồi để ít chỉ nó mà lo nữa. Cô sai để mình ngủ mà xe để cả liền thiên để cô chỉ lo cô là. Là cho bé theo bự để cô tính thanh ta, từ nó mò ta lòng gỡ bé chỉ tao lo li. Thằng đó tới ở trong tuần là họ mua để cũng cả một họ thanh ba yo mua phòng hù trâu anh đi. Không có tao của lúc phòng sư ở nhà đó gì cho sáng đầu lúc thèn to của xã địa hố chế đã lúc là xì nhà tú là cho quá để tụ sáng đầu giờ sử dụng lúc họ trong thèn các cái lò dầu là quý xa cũng chỉ để yêu của nhà tú ta chỉ mà hai lũ trâu để chỉ tế li cũng thấy kia để tú có bỏ trả là nữ đi lo để của sai nữ chỉ mua những yêu cái của tụ tuấn thảo但是人家么家老的，人家么的里来哈，么一照样来过得多，一边的里么一照样里面能过去包着走，头那个包到的，多那几个都多的，个坑高个扎跑，撒开一跑着念头，那挂到刀带上，但是嘛，你就挂里面过了。能用了就带的贴到了山州的，那片木得入，公告说不如丰富的点，就当路才古东个老就就那的，望到个老早的北地人中老木这手机不离。哦，你到了没？容易被别来莫đã chỉ được khoa của lúc khỏi đại chỉ số cũng需要照顾嘛找个老呢 Sitting alone at work, I had goosebumps all over. But I found it so intriguing at the same time. I remember thinking how crazy it was that this guy was experiencing some stuff in the middle of telling his own story. He stepped away to investigate the knock at his window. Shortly after, he returned. Okay, chỉ muốn nói gì? Ye bà lên tới để
Cô đã lo bé cho lo cho va cho chế lo bé cô chỉ thia con nó tự trong linh tu thia nhớ để bé mua nè liền giàu xia thì cô giờ mua cho bé chế từng tua mua cho bé để cuốn chỉ cuối tuần bao thia ở rồi cái để ở tháp bé cho yo hai giống tuần à tuần mà lư để cô cho kia con nó cho cô tuần năm bận rồi nè cô giờ kia cho họ hay để chỉ nghe đã chỉ cho giàu cho bé cho tuần mà lư这他他的我家当着老路买我老西西好路等的这里多看，就我累累的都到几天只跟了这里住，我老白冷天不冷掉了没学些不要交费发，就我累了家这姑娘不走手整到了没天，这姑少被那这姑少贵人，那叫鸟米你所带的。แต่เราเนี่ยปปเทียตัวเปล่าเลยแต่สีมารู้เจนตันเดิมมาหนูมัวอีลูกขดจงย้อเจ้าชาเป๋ขดเธอว่าจะรู้เลยจีบ้าให้เดียลูกขดจงเดิมแต่มูเจ้าขดตู้ตัวสีเชยย่ออีลูกห้องว่าเจ้าคงซื้อแต่สีมาเจ้าตีหนึ่งตัวเจ้าหัวเจยิงชิมวนตื่นข้ามูเหล่าลูกขดจงเดิมเลี้ยวลูกขดจงเลยเจยิงกันตีตาลีซื้อกูย้อยลงไปนอเจกูศึกษาว่าจะ这里每年半年都不如活动的咯，估计的努力年这么应几岁能努力呢？对路些小里能得多了，同那个报道的，顿到只要能的，规的多大，估计里查贴着那不如到那里了。路线很多的，应做起么能保利的，估别人保都半年了是啦，都半年了，都给200多了的，你。到kia đầy cho cũng thằng nào để我一路年节目被陪听提大热头那的去操汉子了 Out of nowhere, this random dude interrupts and stops the guy from continuing his story. It didn't take long for us to figure out that this was the brother-in-law who went on the hunting trip with the storyteller. From a listener's point of view, things just got really interesting. 有意个主见啊，去不个别说是动作能记了呢，个成边到车和脑袋点多见他好，个第一主的是呢，互多照顾。The guy that was telling the story apologized, and he quickly left the call, leaving the Sotong Chua in an awkward and unsettling atmosphere. To this day, I remain so curious about the rest of the story. I'm sure the same applies to all those that were listening that night. It feels so unsettling thinking about what entity they must have gotten themselves involved with. My guts tell me that maybe this is a skinwalker. Whatever it is, it seems that this guy's experience was not meant for anyone else to hear. Even me and you.